Anh em có cái gì mỏng anh em dùng cái đấy nhé, bằng nhựa là rất là tốt. Để tháo được quả pin này ra gồm 6 con ốc các bạn nhé. Nó là một dây data, một dây cờ nóc và một dây nhận dạng thôi. Khi mà mình cắm pin vào rồi, mình cắm sạc mà nó lên được phần trăm, và khi mà mình rút ra mà máy vẫn chạy thì là pin sạc được và xả được nhé. Ok các bạn ơi, hôm nay mình với lại các bạn cùng tháo lắp thay cái quả pin cho con máy Asus VivoBook TN3402i các bạn nhé. Đó, con này nó là cái dòng Asus VivoBook 14 Flip. Đấy, cái tên cụ thể của nó là Asus TN3402i. Thì mục đích là chủ yếu là xem cái cách tháo lắp của quả pin nó như thế nào này, với lại ta xem cái mã pin nó như thế nào, để khi mà anh em pin hỏng chai anh em có thể mua về đúng cái mã để thay lắp được cho máy của mình nhé. Về ốc của máy thì không có gì đặc biệt đâu. Có mấy cái con ốc ở bên ngoài thì các bạn tháo hẳn ra nhé. Có con nào tháo ra, đặc biệt là có cái con ốc chìm ở giữa này là mình cũng phải tháo ra. Thì khi mà tháo ra rồi thì mình tiến hành mình cạy lên các bạn nhé. Mình tiến hành mình cạy. Đấy. Mình dùng cái tấm nẹp này mình cạy này. Đó. Anh em cần tháo ra thì mình cứ cạy khéo khéo một chút thôi nhé, không sợ ấy đâu. Không sợ nó bị xấu máy đâu. Cái này nẹp này nó chuyên là dùng để cạy máy mà. Mình cạy khéo là nó không bị xước xác nhiều đâu. Đó. Miếng nhựa cũng được, sau khi nó có một cái khoảng rồi thì mình dùng miếng nhựa cũng được. Có nhiều cách nhá, mình cứ dùng miếng nhựa nào cũng được, không nhất thiết là mình tiện cái nhựa nào thì mình dùng cái đấy thôi. Cái này nó cứ có một cái mỏng mỏng là mình cứ cứa vào cái là tự nó ra ấy mà. Đó. Anh em có cái gì mỏng anh em dùng cái đấy nhé, bằng nhựa là rất là tốt. Đó, như vậy là mình tháo được cái mặt D ra rồi. Đầu tiên là mình sẽ quan tâm vào cái mã pin của nó nhé. Thì khi mà anh em mua về để tự thay cho máy của mình ấy, thì chú ý là mã của nó là C31N1905. Rồi là cái dung lượng của nó đây 4210M này, AH này. Hay là ở trên này này 11,55V và 50Wh này. Đó, đây là các cái thông tin của pin nhé. Còn cái hình thức của quả pin thì nó gồm có 6 cái chân bắt ốc này, 1 2 3 4 5. Đó. Đây là cái chân bắt ốc. Để thay được quả pin thì mình sẽ tháo 6 con ốc này ra các bạn nhé. Và trước khi tháo ốc thì mình có thể là cách ly cái cáp pin ra đã. Đây các bạn ơi, cái cách ly cáp pin thì kéo cái lẫy về phía đằng sau rồi ta nhấc lên là được. Như vậy là cách ly được cái rắc pin rồi. Đó. Để tháo được quả pin này ra gồm 6 con ốc các bạn nhé. 1 này, 2 này, 3, 4, 5, 6. Đó. Như vậy là mình đã tháo được quả pin này ra này. Đây là cái form của pin nhé. Cái form của pin này khi mà mình mua thì mình nhìn các cái chân ốc này, rắc cắm này và các cái thông số của nó ok là mình mua về lắp khớp là ok thôi. Ok các bạn ấy, để lắp pin vào thì cũng đơn giản thôi. Thì mình cứ lắp đây này, chỗ này nó có hai cái gườm, mình lắp cái gườm vào trước và ok. Mình vặn ốc vào và cắm cáp pin nữa là ok thôi. Một này. Ok rồi các bạn ơi, bây giờ mình sẽ cắm cáp vào nhé. Thì thường thường là dây đỏ nó là rắc dương đấy, còn dây đen là rắc âm. Còn ba cái dây còn lại thì là nó là một dây data, một dây cờ nóc và một dây nhận dạng thôi. Đó. Đó.
Khi mà mình cắm pin vào rồi, mình cắm sạc mà nó lên được phần trăm, và khi mà mình rút ra mà máy vẫn chạy thì là pin sạc được và xả được nhé. Như vậy là ok thôi. Nhiệm vụ còn lại của mình chỉ đơn giản là gì nhỉ? Mình sẽ nắp cái vỏ đê kia và vặn ốc vào nữa là xong thôi các bạn nhé. Cảm ơn các bạn theo dõi video nhé.